Ba mẹ chồng trở về, bé trai cũng khỏi bệnh. Soja bế bé trai vào lòng. Cô phát hiện áo bé bị rách, nên hỏi ba mẹ chồng là sao. Ba mẹ chồng nói áo bị rách khi truyền nước. Lúc này bé gái nằm đất khóc. Ông bố chồng bảo Soja dỗ bé. Soja chỉ lo ôm bé trai, không để ý ông bố chồng. Ông bố chồng gọi bà mẹ chồng bế bé gái. Soja tuy không xinh, nhưng con lại rất kháu khỉnh. Ông bố chồng tiếp tục nói, bảo Soja đừng ôm bé trai nữa, mớ âu cho con bú. Soja bế bé đi lấy bình sữa, chuẩn bị pha sữa bột. Ông bố chồng ngăn lại, không cho Soja cho uống sữa bột, bắt Soja cho bú sữa mẹ. Soja nói, sữa đã cho bé gái bú hết, nên cho bé trai uống sữa bột trước. Ông bố chồng đi tới, lục hành lý bà mẹ chồng mang về, lấy ra vài tờ giấy, là chi phí viện phí của bé trai. Ông bố chồng mở ra cho Soja xem, nói đã tốn rất nhiều tiền, sau này Soja phải trả lại. Ông bố chồng quá keo kiệt, tiền chữa bệnh cháu cũng đòi lại. Trời nóng, Soja định bật máy lạnh mạnh hơn, nhưng phát hiện đã bật tối đa, máy lạnh không còn mát. Soja hỏi ông bố chồng, khi nào thay máy lạnh mới, vì máy này hỏng rồi. Ông bố chồng nói muốn thay, nhưng không có tiền, đợi tiền Abu kiếm về. Soja nói, tiền Abu để mua đồ cho con, sao mua máy lạnh được. Ông bố chồng nói, máy lạnh quan trọng hơn, phải mua trước. Cả hai tính thì hay, nhưng Abu chẳng có tiền. Soja trải chăn ngồi đất, định cho bé trai bú. Ông bố chồng kéo chăn về phía mình, bắt Soja ngồi cạnh. Ông cũng ngồi nghỉ ở đó. Bé trai khỏi bệnh, Soja cũng yên tâm. Cô thu dọn giấy tờ viện phí, định cất đi. Ông bố chồng lại kiếm chuyện, nói tiền chữa bệnh tốn nhiều, bắt Soja trả tiền. Soja nói, đó là con Abu, bảo tìm Abu mà đòi. Ông bố chồng nói đã bỏ tiền, ba mẹ chồng còn chăm con ở viện, Soja phải bồi thường. Từ nay về sau, Soja phải nghe lời bà mẹ chồng, hầu hạ họ thật tốt, nếu không trời sẽ phạt. Soja nói trời nhìn cả hai bên, phạt thì phạt hết. Ông bố chồng nói mình không làm sai. Soja nói ông tự biết rõ, ông hứa cho tôi nhà lớn, nhưng chưa từng thực hiện. Ông bố chồng nói đã nói rồi, nhà lớn cho bé trai do Soja sinh, nên Soja đừng mơ nữa. Nói xong bắt Soja thay đồ cho con. Ông nói quần áo nhiều vi khuẩn, không thay sẽ lây bệnh. Soja bế con đi thay đồ. Ông bố chồng và bà mẹ chồng nói chuyện riêng bên ngoài. Ông nói lát nữa sẽ đòi Soja tiền. Nếu Soja nói không có tiền, thì bảo bà mẹ chồng đuổi cô đi, bắt cô ra ngoài làm thuê kiếm tiền. Soja thay đồ cho con xong, liền đi ra, đặt con xuống trước mặt ông bố chồng. Ông bố chồng bảo cô lấy tiền. Soja nói không có. Ông bố chồng định đánh cô. Soja tránh đi. Cô vào bếp lấy bình sữa, rồi quay lại, pha sữa bột cho con. Ông bố chồng nói, đã nhắc rồi, trẻ uống sữa bột không bổ. Sao cô không chịu nghe? Bà mẹ chồng cũng nói, sữa bột tốn tiền, có sữa mẹ thì cho bú đi. Soja làm như không nghe vẫn pha sữa. Ông bố chồng bảo nhiếp ảnh ra lấy gậy, rồi định đánh Soja. Bà mẹ chồng giật lấy cây gậy, thay ông bố chồng đánh Soja. Bà nói, Soja không đưa tiền về nhà, lại còn không biết tiết kiệm. Soja nói bản thân còn thiếu dinh dưỡng, lấy đâu ra sữa cho con bú. Nói xong, cô đứng dậy đi lấy nước nóng. Bà mẹ chồng theo lệnh ông bố chồng, lại tiếp tục đánh Soja, chỉ vì tiền chữa bệnh của con. Ông bố chồng liền đòi Soja. Soja bảo đi mà tìm Abu. Ông lấy cớ không tìm được Abu, bắt Soja phải trả, còn bảo bà mẹ chồng đuổi cô đi làm thuê. Giờ người kể mới hiểu rõ, nguồn cơn mọi chuyện là ông bố chồng. Trước kia, khi vợ cả con ở đây, ông lợi dụng sự cam chịu của cô. Sở dĩ không đánh vợ cả, là vì cô luôn nghe lời, không bao giờ cãi lại. Chân ông bố chồng bị thương, vợ cả bôi thuốc rồi xoa bóp. Móng chân ông dài, vợ cả cắt cho ông. Ông không tìm được lỗi gì, nên cũng không đánh cô. Từ khi Soja sinh cặp song sinh, vì tranh nhà lớn mà gây mâu thuẫn, bắt đầu nảy sinh. Ông giữ Soja lại vì sinh song sinh,
nên mới để cô ở lại. Giờ thấy Soja không bằng vợ cả, ông lại muốn đuổi cô đi, định gọi vợ cả về. Soja hiểu rõ ý đồ đó, nhưng cô nhất quyết không đi, quyết đối đầu tới cùng. Ba mẹ chồng tuy nhỏ con nhưng ra tay nặng. Bà nói với Soja, không đưa tiền thì ra ngoài làm thuê. Soja chịu không nổi cảnh này. Cô cảnh cáo sẽ phản kháng. Ba mẹ chồng nói làm theo lệnh ông bố chồng. Có gan thì đi nói với ông. Soja gọi ông bố chồng ra, nói mình không có tiền, bảo đi tìm Abu. Ông nói không biết Abu ở đâu, giờ chỉ cần tiền, không có thì đi làm thuê, hoặc tự đi tìm Abu. Soja nói ông còn không tìm được thì cô biết tìm ở đâu. Ông nói chuyện đó ông không quản. Tóm lại trong nhà hết tiền. Tiền mặt đưa lần trước đã hết, giờ tới lượt Abu trả. Không tìm được Abu thì đòi Soja. Vợ cả được người tốt giúp đỡ, cuộc sống cuối cùng cũng ổn định. Khi nhiếp ảnh ra tới, vợ cả đang chải tóc cho các con, trông như tối qua nghỉ ngơi rất tốt. Vợ cả dọn dẹp xong cho con, thấy người tốt đang rửa bát. Vợ cả tới hỏi, có cần giúp gì không? Có việc gì cô có thể làm? Người tốt bảo dọn dẹp trong lều. Vợ cả cầm chổi bắt đầu quét dọn. Trong lều có khá nhiều đồ. Vì không gian quá nhỏ, nên trông khá bừa bộn. Các con chưa quen môi trường mới, nên cứ bám theo vợ cả, không dám chạy lung tung. Con gái nhỏ rất tò mò, thấy gì cũng muốn lấy. Vợ cả sợ con làm hỏng đồ, nên kéo con sang một bên, không cho động vào đồ. Vợ cả dọn dẹp xong trong lều, lại tới hỏi người tốt, còn việc gì cần làm nữa không? Cô có thể tự tay làm. Vợ cả làm vậy là đúng, vì được người ta kiêu mang, thì nên giúp đỡ lại. Người tốt nói với vợ cả, dọn bớt đồ không dùng trên đất, tránh để vướng víu. Vợ cả làm theo lời dặn, lại tiếp tục dọn dẹp. Đồ vợ cả cầm khá to, người kể cũng lần đầu thấy. Trông giống như cái nồi, nhưng không rõ dùng làm gì. Ai biết có thể giải thích giúp. Lúc này, con gái lớn trò chuyện với con gái cả, hỏi sống ở đây có quen không. Con gái lớn là người tốt, nếu xô ra được như vậy, vợ cả đã không bị đuổi đi. Vợ cả dọn xong đồ, thấy con gái nhỏ lại phá trong lều, cô liền đưa con ra ngoài, gọi con gái cả đi cùng, đưa hai đứa tới chỗ râm mát, giao con gái cả trông em. Sắp xếp xong cho các con, vợ cả lại đi tìm người tốt, xin việc để làm. Người tốt hỏi, cô có biết làm sữa chua không? Nếu biết thì làm cho bọn trẻ. Vợ cả nói mình không biết. Người tốt bảo cô rửa bát, cô đi làm sữa chua cho trẻ. Người tốt mang dụng cụ làm sữa chua vào lều, đặt gọn bên trong, rồi khiêng cả máy phát điện tới. Họ sống nơi hoang dã, nhưng đồ dùng cần thiết không thiếu. Mọi thứ đều đầy đủ, chỉ thiếu nước sinh hoạt, còn lại đều có cả. Con gái lớn bưng một nồi sữa dê đầy, đổ vào dụng cụ, bắt đầu làm sữa chua cho bọn trẻ. Cuộc sống vợ cả hoàn toàn thay đổi. Từ khi được người tốt kiêu mang, cuộc sống dần ổn định. Cô giúp người tốt làm việc nhà. Thấy đàn dê về, con nhắc người tốt, có cần mở chuồng không? Dẫn dê vào trong. Con gái lớn nói không cần, bảo vợ cả cứ tiếp tục việc đang làm. Cô đi lấy ống nước, đổ đầy máng cho dê uống, để chúng tới uống. Đàn dê này vừa ăn cỏ trên núi về. Sau khi uống nước xong, người tốt lùa dê vào chuồng. Cuộc sống chăn thả cũng không tệ. Vợ cả hẳn sẽ rất ngưỡng mộ. Sắp xếp xong đàn dê, người tốt mở thùng đá, lấy dụng cụ đập nhỏ đá. Vì thời tiết quá nóng, người tốt chuẩn bị làm nước đá uống. Vợ cả cũng không rảnh tay, cô mang khăn bàn ra ngoài giặt. Ăn của người ta thì phải làm giúp. Vợ cả vốn rất siêng năng, trong mắt cô lúc nào cũng có việc, nên người tốt và bố của cô ấy đều rất quý vợ cả. Khi người tốt làm nước đá, người tốt dẫn em gái ngồi xem bên cạnh. Hai đứa đã được uống rồi. Người tốt múc nước đá cho vào bình, quay sang gọi vợ cả đang làm việc, bảo cô nghỉ tay sang uống nước. Phải nói là
người tốt rất quan tâm vợ cả. Cô đưa bình nước và ấm trà cho vợ cả, bảo mang vào lều uống. Vợ cả đặt đồ xuống, bưng nước đá đi vào lều, dẫn theo các con. Bố của người tốt cũng ở trong lều. Ông đang làm sữa chua. Hai bố con họ đều là người tốt, thật sự rất tử tế. Vợ cả rót nước đá mời ông uống. Uống xong, người tốt hỏi vợ cả, sống ở đây có quen không? Bảo cô đừng quá khách sáo, coi nơi này như nhà mình. Lúc này, sữa chua đã xong. Người tốt tắt máy phát điện. Vợ cả cũng dọn lại ấm chén, mang đi rửa sạch. Một lát sau, vợ cả và người tốt khiêng máy phát điện ra ngoài, đặt ở chỗ không vướng. Sau đó, người tốt cho sữa chua vào túi, đóng đầy từng túi, có thể đem đổi tiền. Soja lại không chịu yên, cô chuẩn bị rời khỏi đây. Cô lấy túi của mình, nhân lúc không có ai, cô lén cho đồ của Song Sinh vào túi, âm thầm chuẩn bị bỏ đi, đợi lúc nhà vắng sẽ rời đi luôn. Soja rời đi là đúng, cô vẫn còn tiền. Abu đã cho cô 50 triệu, cô vẫn giữ chưa tiêu. Số tiền đó đủ cho mẹ con cô sống bên ngoài một thời gian. Soja chưa dọn xong thì ba mẹ chồng tới tìm. Bà nói với Soja, Song Sinh khóc trong nhà mãi, sao cô không vào chăm? Soja nói, đang dọn sân nên không nghe. Bà mẹ chồng hỏi, dọn sân sao lại mang túi, lại còn bỏ đồ của Song Sinh vào? Cô có ý định gì khác không? Soja nói không có, cô nói bỏ đồ vào cho tiện. Bà mẹ chồng cảnh cáo, tốt nhất đừng nghĩ linh tinh, bà sẽ luôn theo dõi cô. Bà bảo Soja đi lấy chăn, trải chăn trong sân. Bà ngồi canh cô dọn dẹp, không cho cô lười biếng. Soja đi lấy chăn, trải dưới giàn nho râm mát. Cô vừa trải xong, bà mẹ chồng rời đi. Soja lại lén lấy đồ Song Sinh. Đúng lúc đó bà mẹ chồng quay lại, bà cầm theo cây gậy. Bà nói với Soja, tôi biết ngay cô đang lừa tôi. Cô có phải định mang đồ Song Sinh bỏ đi không? Soja nói mình không có. Bà mẹ chồng không tin, nói cô muốn bỏ trốn. Nói xong, liền ra tay. Bà lớn tiếng gọi ông bố chồng, gọi ông ra chống lưng. Cơ hội của Soja đã tới. Cô thấy bà mẹ chồng vẫn đang ngủ, nên bế bé trai lên, rồi đi vào phòng ngủ. Trong chiếc túi đặt dưới đất, đã đầy quần áo của Song Sinh. Soja có thể rời đi bất cứ lúc nào. Nhiếp ảnh gia đi theo quan sát, xem Soja định làm gì. Soja thấy bị quay phim, liền yêu cầu dừng lại, không cho quay mình. Nói xong thì bước ra ngoài. Đúng lúc bị bà mẹ chồng nhìn thấy, bà hỏi Soja, sao lại bế bé trai? Bảo đặt đứa bé xuống ngay. Soja nói, con tôi bế thì sao? Đến vậy bà cũng quản. Bà mẹ chồng nói, đừng tưởng tôi không biết cô định làm gì. Cô đừng hòng mang bé đi. Đó là con của Abu, mau đặt xuống, không thì tôi sẽ đánh. Lần này Soja đành nhịn, vì bà mẹ chồng đang nằm gần đó. Cô sợ bà gọi người tới, đành đặt bé trai xuống đất. Vừa đặt xong, bà mẹ chồng liền lao tới. Bà nói, cô không phải muốn bỏ đi sao? Giờ có thể đi luôn, nhưng không được mang con. Soja nói, mình không định đi, là bà nghĩ quá nhiều. Cô vẫn phải ở lại chăm bà và ông. Bà mẹ chồng nói, cô đang nói dối. Rõ ràng cô đã chuẩn bị rời đi. Nếu tôi không phát hiện, cô đã ôm con chạy mất rồi. Soja nhất quyết không nhận. Bà mẹ chồng tiếp tục đánh. Tiếng cãi vã làm ông bố chồng tỉnh giấc. Ông thấy hai người giằng co, liền hỏi chuyện gì xảy ra. Bà mẹ chồng nói, Soja định ôm cháu chạy, may mà bà kịp ngăn. Nghe vậy bà liền bật dậy, rất hoảng sợ. Nói Soja muốn trốn đi, nhưng bị phát hiện. Cô lại không thừa nhận, nên mới xảy ra xô xát. Tiếng động quá lớn, ngay cả ông đang ngủ cũng tỉnh dậy. Nghe nói Soja muốn trốn, ông rất lo lắng, vội đứng dậy hỏi rõ. Ông bảo xử lý đi, rồi hỏi Soja có thật muốn chạy không. Bà mẹ chồng nói, chính mắt thấy, nếu tôi chậm tay, cô ta đã chạy mất. Soja nói mình bị vu oan, không hề có ý định đó. Bà mẹ chồng nói, cô đang nói dối, bị bắt quả tang còn chối. Bà lại định đánh tiếp, nhưng bị ngăn lại. Bà còn định đánh ngược lại, hỏi sao không đứng về phía mình. Bà đẩy ra, bảo bình tĩnh, đợi hỏi rõ Soja rồi tính. Bà mẹ chồng nói, nếu không quản, lần sau cô sẽ trốn thật. Bà nói, hai đứa trẻ thì chạy sao được. Bà mẹ chồng nói, cô bế bé định chạy, chính tôi bắt đặt xuống. Soja giải thích, cô chỉ đưa bé ra ngoài cho mát. Chính bà bảo trải chăn ngoài sân, nói sẽ ngồi nhìn tôi làm việc. Nghe vậy, bà dịu lại, quên mất chuyện vừa rồi. Ông bảo lấy gối tựa, ra ngoài nằm nghỉ. Bà mẹ chồng tức đến run người, nhưng không làm gì được. Soja mang gối ra ngoài, trải cho bà nằm nghỉ.
Bà mẹ chồng định lén đánh ông, nhưng không dám ra tay. Bà mẹ chồng lại quay sang đánh xô ra, ông ngăn không cho. Bà mẹ chồng còn muốn đánh ông, mắng bà già lú lẫn, bảo đừng xen vào, rồi lao tới tiếp tục đánh xô ra. Ông bố chồng lại chạy tới ngăn bà mẹ chồng. Vì xô ra, ông còn ra tay dạy dỗ bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng tức giận, ngồi bệt xuống đất than vãn. Bà nói, vì thấy xô ra bế bé trai định bỏ chạy, nên bà mới đánh cô. Xô ra vẫn khẳng định mình bị vu oan. Bà mẹ chồng nói, rõ ràng đã tận mắt thấy, cô còn dám chối cãi. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng đừng nói nữa. Ông nói, song sinh vẫn nằm yên dưới đất, cãi nhau tiếp cũng chẳng giải quyết được gì. Nói xong, ông bảo xô ra mang trà đã pha ra ngoài cho ông uống. Ông muốn ra ngoài hóng mát. Ông bố chồng ngồi nghỉ dưới bóng cây, rồi bảo xô ra bế con ra ngoài. Ông nói, ngoài này mát hơn, bảo xô ra ở đây cho con bú. Lúc này, bà mẹ chồng bế đứa trẻ còn lại tới, bước tới gần, vừa tới đã kéo xô ra đi, nói đứa bé đến giờ uống thuốc, bảo xô ra đi lấy thuốc cho con uống. Xô ra liền đi lấy thuốc. Ông bố chồng bắt đầu trách bà mẹ chồng. Ông nói con còn chưa ăn gì, sao lại bắt uống thuốc? Bà mẹ chồng nói, thuốc phải uống đúng giờ, không thì làm sao mau khỏi. Ông bố chồng nói, ăn xong rồi uống cũng chưa muộn. Bà mẹ chồng quay đi lấy cây gậy. Bà còn định đánh cả ông bố chồng. Bà nói, ông suốt ngày chỉ chăm chăm vào chuyện ăn uống, còn mắng ông là không bình thường. Hôm nay, bà sẽ ngồi đây trông chừng, không cho xô ra bế con ở ngoài này. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng cất gậy đi, rồi nói, ngoài này không đủ chỗ ngồi, bảo bà vào trong nhà bật máy lạnh. Bà mẹ chồng nhất quyết không đi. Bà mẹ chồng phá hỏng chuyện của ông bố chồng. Bà ngồi lì ở đó, nhìn chằm chằm ông. Dù ông nói thế nào, bà mẹ chồng vẫn nhất quyết không rời đi. Sau đó, xô ra quay lại, cô cầm thuốc của đứa bé tới. Bà mẹ chồng liền thúc giục, bắt cô mau cho con uống thuốc. Xô ra cho con uống thuốc xong, ông bố chồng nói, đứa bé đói rồi, nên cho bú. Bà mẹ chồng nghe ông bảo xô ra cho bú, liền đứng bật dậy. Xô ra nói, vào trong nhà cho con bú. Bà mẹ chồng cũng đi theo, cùng vào trong nhà. Bà mẹ chồng liền ra tay với xô ra. Bà nói, sau này, cấm cô cho con bú trước mặt ông bố chồng, nếu không thì đừng trách tôi. Nói xong, bà bắt xô ra ở trong nhà cho con bú. Xô ra lấy bình sữa đi pha sữa bột, pha xong thì đưa cho bà mẹ chồng cho con uống, rồi quay sang dọn dẹp trong nhà. Xô ra vốn không gọn gàng, trong nhà bị cô làm bừa bộn hết cả. Trước đây khi vợ cả ở đây, căn nhà không hề bừa như vậy. Xô ra gom quần áo của song sinh lại, rồi cầm ra ngoài định đi giặt. Hành động đó lại bị bà mẹ chồng thấy. Bà lập tức đuổi theo. Bà nghĩ xô ra cầm quần áo song sinh là định nhét vào túi bỏ trốn, chuẩn bị dẫn con đi tiếp. Lần này, bà mẹ chồng đã hiểu lầm xô ra. Cô chỉ mang quần áo đi giặt. Dù biết mình sai, nhưng bà mẹ chồng không chịu nhận. Bà đẩy xô ra ngoài sân, rồi tiếp tục đánh cô. Bà nói xô ra giặt đồ cho song sinh là để chuẩn bị bỏ trốn sau này. Ông bố chồng quát, bà dừng tay lại ngay. Ông nói, sao ngày nào cũng bắt nạt xô ra. Bà mẹ chồng mới chịu dừng lại. Trong lúc đó, cơn gió lớn đêm qua đã thổi sập cái lều nơi vợ cả trú tạm. Cái lều đó vốn dùng để chứa đồ, không phải nơi vợ cả ngủ, nên cô may mắn không bị thương. Khi nhiếp ảnh ra tới, mọi người đang dọn dẹp lều bị sập, chuẩn bị dựng lại cái lều đó. Hóa ra cuộc sống du mục không hề nhàn nhã như chúng ta nghĩ. Sống ở đây vẫn đầy nguy hiểm. Ba người cùng nhau dọn lều sập. Vừa dọn xong thì bố của người tốt phải đi làm tiếp. Ông dặn vợ cả, mình làm thuê ở thành phố, hôm nay vẫn phải đi làm, bảo vợ cả giúp con gái mình dựng lại cái lều, nếu không biết thì cứ nghe sắp xếp. Nói xong ông liền rời đi. Sau khi ông đi, người tốt dẫn vợ cả bắt đầu dựng lều. Nhưng gió lúc này càng lúc càng mạnh, khiến họ tạm thời không làm được gì. Ở vùng này, gió lớn là chuyện thường. Không biết mọi người có để ý không? Trên núi gần như không có cây. Đó là lý do gió ở đây rất mạnh. Vợ cả đứng lên, giữ tấm bạt bị gió thổi. Dưới sự giúp đỡ của người tốt, họ dùng đá và vật nặng đè chặt tấm bạt xuống đất. Nếu lều này sập thêm lần nữa, họ sẽ không có chỗ tránh nắng. Nhờ hai người phối hợp, tấm bạt cuối cùng cũng được cố định. Sau đó, họ bắt đầu đào hố, chuẩn bị dựng lại lều. Do đất quá cứng, việc đào hố rất khó. Vợ cả nghĩ ra cách, đổ nước xuống đất trước, chờ nước ngấm rồi mới đào. Như vậy sẽ dễ hơn. Vợ cả khá có kinh nghiệm với những việc như thế này, vì trước đây cô từng tự dựng lều bên ngoài, cũng coi như hiểu được đôi chút. Dù cả hai đều cố gắng nhanh chóng dựng lại lều, nhưng ông trời không ủng hộ.
Lúc này lại nổi gió lớn, tấm bạt vừa đè xong lại bị thổi tung. Gió ở đây thật sự quá mạnh, gió lớn lên là không thể làm việc. Thấy vợ cả sắp không giữ nổi tấm bạt, nhiếp ảnh gia cũng tới giúp. Hôm nay, gió quá lớn, tấm bạt trên lều đã nhiều lần bị thổi bay, vợ cả không giữ nổi. Nếu cứ tiếp tục thế này, tấm bạt sẽ bị thổi mất. Nhiếp ảnh gia cũng đi tới giúp, đồng thời, vợ cả gọi người tốt, bảo cô bỏ việc đang làm để qua đây. Họ cùng nhau lấy đá và vật nặng, đè chặt tấm bạt xuống đất, cố định lại tấm bạt. Người tốt tiếp tục đào hố sâu, vợ cả mang nước tới, đổ nước vào hố sâu, cho nước từ từ thấm xuống đất. Đợi nước trong hố thấm hết, vợ cả mới lấy dụng cụ tới đào, chuẩn bị dựng lại lều. Dù mặt đất rất cứng, nhưng nhờ có nước thấm, công việc sau đó dễ hơn nhiều. Vợ cả đào bên này, người tốt đào bên kia. Khi đang đào hố, người tốt hỏi vợ cả, hỏi sau này cô tính thế nào. Vợ cả nói, mình không thể về nhà, vì bị ba mẹ chồng và xô ra đuổi đi. Dù ông bố chồng đối xử tốt, nhưng đã lang thang mấy tháng, ông bố chồng cũng không tìm tới. Xem ra lâu không gặp, ông ấy đã quên tôi rồi. Nếu tôi quay về, vẫn sẽ bị ông bố chồng và xô ra bắt nạt, nên tôi chỉ có thể sống bên ngoài. Người tốt nói, và xô ra đều là vợ của Abu. Anh ta đuổi chị đi, chị không thể đuổi anh ta sao? Vợ cả nói, từ khi xô ra mang thai song sinh, ông bố chồng và bà mẹ chồng chăm sóc cô ta đặc biệt. Khi xô ra sắp sinh, cô ta còn chiếm phòng ngủ của tôi, đuổi tôi ra kho ở. Sau khi sinh xong, còn quá đáng hơn, cô ta dựa vào việc sinh song sinh, cùng bà mẹ chồng hợp sức bắt nạt tôi. Khi Abu không có nhà, họ đuổi tôi ra khỏi nhà, nên tôi sẽ không quay về nữa. Giờ tôi không có tiền thuê nhà, chỉ có thể ở tạm chỗ mọi người. Đợi cuộc sống ổn định, tôi sẽ dựng lều bên cạnh, còn có thể hỗ trợ lẫn nhau. Người tốt nói với anh, mùa đông tới, họ cũng sẽ rời khỏi đây. Mùa đông ở đây không thể sống, vì gió ở đây quá lớn. Vợ cả vừa làm vừa nghĩ tới con gái lớn, nói về kế hoạch tiếp theo của mình. Cô nói, mình không thể quay về nhà, cô muốn làm hàng xóm với người lớn, ở đây dựng tạm một cái lều. Đợi lều dựng xong, cô sẽ cùng bố của người tốt lên thị trấn làm thuê. Đến mùa đông, nếu người tốt chuyển vào làng ở, cô cũng sẽ rời khỏi đây. Khi đó, cô cũng có tiền thuê nhà. Vợ cả nói xong dự định, rồi hỏi ý người tốt, xem cô có đồng ý cho dựng lều bên cạnh không. Người tốt nói với cô, không cần phải dựng lều, chúng ta có thể ở chung, dù sao tôi cũng ở một mình. Hơn nữa lều dựng xong, đến mùa đông cũng phải tháo dỡ, cô cũng không có vật liệu, chỉ còn vài tháng nữa là tới mùa đông, có tiền mua vật liệu thì để dành thuê nhà còn hơn. Lời người tốt nói rất hợp lý, vợ cả không cần dựng lều nữa, ở cùng nhau cũng tiện chăm sóc. Vợ cả suy nghĩ rồi đồng ý, cô nói sẽ tạm ở cùng người tốt. Sau đó, nhờ cô ấy hỏi bố, xem lần sau đi làm thuê, có thể dẫn cô đi cùng không. Người tốt đồng ý, họ vừa nói chuyện vừa làm việc, chẳng mấy chốc, 2 hố sâu đã đào xong, họ đổi sang vị trí khác, tiếp tục đào 2 hố còn lại. Một lúc sau, hố sâu đã đào xong, người tốt mang chậu và nước tới, vợ cả mang xi măng tới. 2 người cùng nhau trộn xi măng, sơ y măng trộn xong, họ phối hợp đóng cọc gỗ, vợ cả đặt cọc gỗ vào hố sâu, rồi dùng đá cố định cọc, con gái lớn đổ xi măng vào hố, nhanh chóng dựng xong một cọc gỗ. Những cọc còn lại đều làm theo cách này. 4 cọc gỗ đã dựng xong, họ mang gỗ tới, đặt lên các cọc, nhà kho tạm thời được dựng xong. Người tốt kêu mang vợ cả dùng hành động của mình giúp con gái lớn xây dựng nhà cửa. Họ giúp đỡ lẫn nhau, cuộc sống như vậy mới tốt dần lên. Vợ cả định đi giặt đồ, nhưng không biết giặt ở đâu, nên hỏi người tốt. Người tốt bảo ra chỗ guồng nước bên cạnh. Vợ cả vừa định đi giặt, thì nhớ ra không có bột giặt. Cô quay lại xin người tốt. Người tốt rất tốt bụng, mang bột giặt cho vợ cả. Vợ cả ở đây đã 3 ngày, người tốt lo ăn ở cho cô, còn cung cấp đồ dùng sinh hoạt. Vợ cả thật sự gặp được người tốt. Người kể nghĩ rằng cuộc sống của vợ cả đã ổn định, cô nên quay lại chỗ trọ cũ, mang hết hành lý còn lại tới đây, kể cả nồi niêu song chảo. Chủ nhà đã không cho ở nữa thì không cần để đồ ở đó. Quan trọng nhất là mấy con gà, cô hoàn toàn có thể mang sang đây rồi nuôi tại chỗ, chỉ cần làm cái chuồng gà đơn giản. Không hiểu vợ cả nghĩ gì, nếu cô không đi lấy, đợi Abu xuất hiện
thì chẳng còn gì. Abu đang cần tiền, có thể đem gà của vợ cả đi bán. Vợ cả mọi thứ đều tốt, chỉ là quá hiền lành. Vì vậy, mới bị Soja và Abu ép đến mức này. Nếu là người khác, đã sớm ly hôn với Abu. Kiểu đàn ông như vậy giữ làm gì? Vợ cả vẫn còn hy vọng vào Abu. Cô mong Abu quay đầu, nhưng điều đó khó xảy ra. Ai có tiền thì Abu theo người đó. Nếu vợ cả có tiền, Abu vẫn sẽ bám theo cô. Abu là người như vậy, không thể thay đổi được. Vợ cả muốn sống tốt thì nên ly hôn với Abu, hoặc ít nhất là tránh xa anh ta, để anh ta không tìm được mình. Những gì vợ cả đang làm là đúng, nhưng ở đây không phải kế lâu dài. Vợ cả nên có kế hoạch riêng, vừa chăm sóc bọn trẻ, vừa tìm cách kiếm tiền. Mọi người thấy sao? Xem tới đây là hết rồi, hẹn mọi người vào phần sau.